tiến độ xây dựng và cải tạo các sân vận động tại Indonesia. Sân vận động Harapan Bangsa, thành phố Banda Aceh. Sân vận động Segiri, thành phố Samarinda. Khu liên hợp thể thao Bắc Sumatra, huyện Deli Serdang.
sân vận động Kanjuruhan, thành phố Malang. Sân vận động Kebun Bangga, thành phố Medan.